Video tiếp theo ngày hôm nay mình sẽ hướng dẫn và giới thiệu cho các bạn sử dụng cái tính năng ghi âm ở trên điện thoại iPhone một cách chuẩn nhất. Có những cái thao tác, có những cái cài đặt mà có thể là từ trước tới giờ các bạn dùng cái tính năng ghi âm, tiện ích ghi âm ở trên điện thoại iPhone các bạn chưa biết và các bạn chưa sử dụng nhé. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn cho các bạn hết những cái tính năng hay đặc biệt trên ứng dụng tính năng tiện ích ghi âm. Rồi, để thực hiện hoặc là sử dụng cái tính năng ghi âm ở trên điện thoại iPhone ấy, thì trước tiên các bạn đầu tiên để các bạn ghi âm cái tính năng ghi âm nó thuận lợi hoặc là sử dụng tốt thì các bạn cài đặt cho mình một số những cái cài đặt như sau nhé, để các bạn thao tác nó chuẩn hơn. Đầu tiên các bạn vào cho mình mục cài đặt này, sau đó thì các bạn sẽ chọn lên cái ô là tìm, thì các bạn sẽ chọn cho mình, các bạn nhập cho mình là ghi âm nhé. Đấy, ghi âm thì sau khi các bạn chọn ấy, thì nó sẽ hiển thị ở trong cái phần cài đặt là cái bản ghi stereo này. Đấy, các bạn sẽ chọn vào đầu tiên. Đó, thì đây là trong cái phần cài đặt của cái tính năng ghi âm nhé. Thì đầu tiên đây này, cái mục cài đặt ghi âm, cái mục ô đầu tiên các bạn cần chú ý đến cho mình đó là xóa vĩnh viễn. Thì ở đây các bạn sẽ chọn vào. Thì nhiều bạn không để ý nhé, các bạn sẽ để như thế, nó sẽ mặc định như thế là cài đặt khi các bạn xóa ấy, nó sẽ thực hiện sau 30 ngày. Lại sau 30 ngày thì cái bản ghi âm của các bạn ở trên máy nó sẽ tự động được xóa đi. Đó, nhiều khi các bạn muốn tìm lại cái bản ghi đó thì các bạn không biết cài đặt thì nó sẽ xóa sau 30 ngày rồi. Trong một thời gian sau ấy, thì các bạn muốn tìm lại để các bạn sử dụng ấy, thì nó sẽ không còn nữa. Đó, ảnh hưởng rất nhiều. Thì các bạn sẽ chọn, có rất nhiều những cái phương án lựa chọn. Đầu tiên là xóa ngay lập tức này, tiếp theo là sau 1 ngày này, tiếp theo nữa là sau 7 ngày này, sau 30 ngày này. Đấy, bình thường như này là 30 ngày nhé. Hoặc là các bạn chọn không nhé. Nếu mà các bạn muốn để nó trong cái mục là thư mục xóa ấy, thì các bạn sẽ chọn cho mình là không nhé. Tức là nó sẽ vẫn còn ở đó. Đấy, khi mà các bạn chọn cái phần này nhé. Hoặc là tùy nhu cầu của các bạn muốn để 30 ngày, 7 ngày, 1 ngày hoặc là ngay lập tức. Nhưng mà các bạn theo mình thì các bạn muốn để không cho mình nhé. Đó là cái đầu tiên này. Cái phần tiếp theo này, âm thanh thì chọn là được nén này, thì các bạn cứ để nguyên vậy. Tiếp theo này, cái phần là đặt tên của bản ghi âm ấy, thì các bạn có thể chọn là đặt tên dựa trên vị trí. Tức là khi các bạn ghi âm ấy, khi mà các bạn mở cái phần là vị trí này ấy, thì nó sẽ ghi âm, cái bản đó sẽ hiển thị dựa trên cái vị trí của các bạn đang đứng nhé. Ví dụ như các bạn đang đứng ở một cái cung đường nào đó. Đấy, thì các bạn sẽ hiển thị ở cái phần vị trí của cái đường đó, hoặc là vị trí ở cái tên, ở vị trí ở điểm đó nhé. Rồi các bạn muốn tắt đi hoặc là bật lên cũng được. Đấy, thì các bạn có thể tùy chọn nhé. Hoặc là các bạn muốn đặt tên theo ý thích thì các bạn tắt cái này đi, không thì các bạn cứ bật lên. Đó, ok. Rồi, những cái kia thì các bạn không cần quan tâm nhiều. Đó là những cái phần cài đặt mà trước khi các bạn vào ghi âm nhé. Rồi, thì để mà thực hiện bắt đầu ghi âm ấy, thì các bạn sẽ vào cho mình cái phần là tiện ích này. Ở đây nó sẽ có rất nhiều ghi âm này, la bàn này, đo này, máy tính này. Đó, thì các bạn sẽ nhìn thấy cái mục ghi âm ở đây nhé. Các bạn sẽ chọn vào. Rồi, khi mà các bạn chọn vào ấy thì nó sẽ bắt đầu với giao diện mới này, tính năng mới trong ghi âm. Đấy, bản ghi âm lại này, bản ghi leo này, lưu hành này. Rồi các bạn sẽ nhấn vào cho mình là tiếp tục nhé. Các bạn chọn vào tiếp tục này. Ok, thì sau đây là cái giao diện của cái phần ghi âm. Thì để ghi ấy, thì các bạn sẽ đây, các bạn sẽ nhấn vào đây. Đấy, các bạn sẽ nhấn vào đây này. Đấy, rồi đó, các bạn thấy là đang ghi nhé. Trong quá trình ghi âm ấy, các bạn muốn dừng lại ấy, thì các bạn sẽ nhấn vào cái khoảng này. Đó, các bạn nhìn thấy chưa? Thì nó sẽ có cái nút là dừng lại ở đây. Đấy, tiếp tục này, đấy, nó sẽ dừng lại đây rồi. Rồi, khi mà các bạn muốn tiếp tục hoặc dừng lại thì các bạn chỉ việc bấm như này thôi. Đấy, cái bấm cái nút đỏ này, được chưa? Đó, các bạn muốn sau đó thì các bạn muốn nghe lại này. Đấy, các bạn muốn nghe lại cái bản ghi âm từ đầu xem nó còn lỗi không thì các bạn sẽ nhấn vào. Đấy, thấy là đang ghi nhá. Thấy chưa? Đấy, mình đang nói như thế này thì các bạn có thể đây, các bạn nghe lại cái bản ghi nhá. Rồi, một cái tính năng nữa trong quá trình các bạn đã sử dụng này, đây này, cái phần thay thế này này. Đấy, thì ví dụ các bạn muốn thay thế một cái đoạn nào đó, các bạn sẽ di chuyển nhé. Này, ví dụ như mình muốn thay thế cái đoạn từ đoạn này chẳng hạn, từ 2 giây bao nhiêu này chẳng hạn, thì các bạn muốn ghi âm lại cái đoạn từ 2 giây đó đến tiếp theo này, thì các bạn sẽ chọn là thay thế ở đây. Các bạn nhấn về nút thay thế này. Bây giờ mình sẽ nhấn vào thay thế và sẽ ghi một cái bản mới nhé. Đấy. Rồi,
đó thì cái bản này là cái bản mình ghi âm thay thế. Rồi các bạn sẽ quay trở lại nghe này. Đấy. Rồi, đó. Đấy, các bạn nhìn chưa? Là cái bản mình ghi âm thay thế. Đó, các bạn nhìn thấy chưa? Thì nó sẽ có cái nút là đấy, thì những cái phần tiếp theo thì nó sẽ ghi âm, nó lại là vẫn là cái bản ghi âm cũ thôi. Đó, các bạn muốn thay thế cái đoạn nào thì các bạn di chuyển đến đó nhé. Đó, sau đó thì các bạn thay thế xong ấy thì các bạn lại tiếp tục ghi bằng cái đoạn đó thôi. Các bạn sẽ kéo đến cuối nhé, các bạn lại nhấn tiếp tục, nó sẽ ghi âm. Đấy. Rồi, đó. Đây, các bạn kéo xuống cuối này. Đấy, và các bạn sẽ chọn là tiếp tục nhé. Này, tiếp tục để ghi đúng cái bản đó luôn. Tiếp tục với cái đoạn tiếp theo này. Đó, các bạn chọn tiếp này. Đấy, thì đây là cái phần ghi âm tiếp theo. Đấy, các bạn muốn dừng lại thì các bạn cũng có thể dừng lại để các bạn nghe lại. Đấy, thì đây là cái phần ghi âm tiếp theo. Đấy, các bạn muốn. Rồi, đấy là cái lưu ý cho các bạn nhé. Và ở phía dưới này này nó sẽ có cái phần là nút 15 này, vòng tròn này, tức là cái nút tua 15 giây. Đấy, tua này 15 này. Đấy, 15 này. Đấy. Khi các bạn tua ấn cái nút này thì nó sẽ thực hiện tua nhanh cho các bạn đến 15 giây nhé. Đấy, bởi vì cái đoạn này có 14 giây thôi. Khi mà ở những cái đoạn ghi âm dài ấy, thì các bạn dùng cái nút này. Nếu các bạn đến cái đoạn cần ấy, thì nó sẽ tua nhé, tua đi tua lại này. Đó. Sau khi các bạn ghi âm xong ấy thì các bạn sẽ chọn vào đây để lưu nhé. Các bạn chọn xong này. Đấy, thì nó sẽ có cái phần là bản ghi mới này. Đó, tiếp tục thì các bạn sẽ ghi một cái bản tiếp theo. Đó, các bạn ghi bản tiếp theo, các bạn chọn dừng này. Đấy, chọn dừng thì nó sẽ là bản ghi mới 2 này. Đấy, ok chưa? Đấy, bản ghi mới đầu tiên nhé, bản ghi 12. Tiếp theo, để mà đổi tên cái phần bản ghi ấy, thì các bạn sẽ chọn trực tiếp vào. Ví dụ như mình sẽ nhấn vào cái bản ghi đầu tiên này, bản ghi mới này. Các bạn nhấn trực tiếp vào cái tên đó nhé. Đây, nó sẽ hiển thị cái phần là ô không đen đây. Ví dụ như mình sẽ chọn là ghi âm này. Đấy. Bản này, ghi này, chuẩn này. Đấy, được chưa? Đấy, thì các bạn đặt tên xong thì các bạn sẽ nhấn vào và các bạn sẽ chọn ra phía bên cạnh nữa là cái phần tên nó sẽ hiển thị ở đây. Rồi, đó. Thì trong quá trình các bạn ghi âm ấy, thì các bạn cũng có thể cái bản lưu ra rơi rồi này, các bạn cũng có thể chỉnh sửa nhé. Đây, các bạn chọn vào cái nút là 3 chấm ở đây. Đây, 3 chấm ở đây này. Đấy. Rồi, nó sẽ có cái phần là sửa bản ghi, sửa bản ghi. Và các bạn sẽ nhìn ở bên trên góc trên cùng này có cái 3 gạch ở đây, các bạn sẽ nhấn vào. Đấy, nó sẽ có cái phần tùy chọn để cho các bạn sửa bản ghi nhé. Ở đây thì nó sẽ là đầu tiên đó là cái phần là tốc độ phát lại nhé. Các bạn muốn tốc độ nó nhanh hơn, đấy thì các bạn sẽ di chuyển. Đấy, càng di chuyển lên phần phía trên con thỏ này thì nó sẽ là nhanh hơn, còn kéo xuống phía dưới này thì nó sẽ là chậm nhé. Đấy, càng phía sau là càng chậm. Nếu mà để mặc định thì nó là cái phần ô thứ hai như này nhé. Bạn muốn nhanh hơn thì các bạn cho lên một chút. Rồi, tiếp theo ở cái phần là bỏ qua khoảng lặng này. Đấy, thì các bạn muốn bật lên hoặc là các bạn tắt đi thì tùy. Ví dụ như các bạn bật cái phần là bỏ qua khoảng lặng này thì khi mà có cái đoạn ghi âm nào ấy, có cái đoạn là khoảng trống nào ấy, các bạn dừng ấy thì nó sẽ bỏ qua cái phần đó, nó sẽ nối tiếp luôn, nó sẽ không có cái khoảng lặng đó nữa. Rồi, cải thiện bản ghi này thì các bạn bật lên để những cái âm thanh ví dụ như là tiếng ồn ào hoặc là những cái tiếng ồn thì nó sẽ được cải thiện, nó sẽ lọc đi nhé. Đấy, cái phần này các bạn lưu ý cho mình nhé. Đó, sau khi các bạn chọn xong ấy thì các bạn sẽ nhấn vào đây là xong. Rồi các bạn sẽ nhấn vào xong này. Đấy, thì cái bản ghi của các bạn đã được tùy chọn, các bạn có thể sửa nhé. Và cái tính năng tiếp theo ấy, khi các bạn sử dụng để xóa ấy, thì các bạn sẽ ví dụ như các bạn muốn xóa cái phần một cái bản nào đó ấy, thì các bạn sẽ gạt sang bên tay trái này. Đấy, gạt sang bên tay trái các bạn sẽ chọn là xóa này. Đấy, ok chưa? Đã di chuyển bản ghi âm vào mục đã xóa gần đây. Các bản ghi âm đã xóa được lưu giữ trong thư mục này. Đấy, bởi vì khi mà các bạn chọn cài đặt ấy thì các bạn chọn là không xóa đi hẳn nhé. Ví dụ như các bạn chọn lưu giữ 30 ngày, 7 ngày thì nó sẽ thông báo là 30 ngày hoặc là 7 ngày. Rồi, tiếp theo này các bạn gạt sang một lần nữa. Đầu tiên là mục xóa nhé. Tiếp theo là các bạn sẽ chọn cho mình là cái phần tẹp này. Đấy, thì các bạn sẽ có thể đặt tên cho mình một cái thư mục nào đó để các bạn sẽ ghi. Ví dụ như là học tập này. Đấy, học tập chẳng hạn. Học tập này, mình sẽ chọn học tập. Đấy, mình chọn lưu này. Rồi, đấy, thì các bạn sẽ chọn vào tới tất cả bản ghi này, tất cả bản ghi ở đây. Rồi các bạn chọn này. Đấy, ví dụ như các bạn mình muốn di chuyển cái phần bản ghi chuẩn này thì mình sẽ chọn vào này. Đấy, mình sẽ chọn vào. Đấy, mình sẽ nhấn vào này, nhấn dấu 3 chấm này. Đây,
mình sẽ chọn cho mình là di chuyển. Đấy, di chuyển đến thư mục này, chọn là mục học tập này. Bây giờ các bạn sẽ quay trở lại cái mục học tập này, thì nó có cái phần bản ghi mà các bạn vừa sử dụng nhé. Đó, thì các bạn cũng có thể tạo một cái phần thư mục khác bằng cách các bạn sẽ nhấn vào cái mục là tệp ở dưới này. Đấy, ví dụ như là học tập này, vừa rồi này mình sẽ chọn là giải này, giải trí này. Đấy, giải trí chẳng hạn. Đấy, giải trí này. Đấy, ok chưa? Rồi các bạn cũng chọn là lưu này, và các bạn tiếp tục đến tất cả bản ghi này, các bạn sẽ nhấn vào cái phần là bản ghi nào thì các bạn muốn di chuyển vào cái phần thư mục. Ở đây các bạn nhấn vào đây cũng được, chọn vào này, tùy chọn này, di chuyển vào thư mục này, giải trí này. Đấy, và các bạn sẽ quay trở lại mục giải trí, nó sẽ có hiển thị ở đây rồi. Đó, rất là hay nhá. Đấy, tiếp theo này, để mà các bạn có một cái tính năng nữa, cái dấu 3 chấm này này. Đấy, các bạn chọn vào. Đấy, thì nó sẽ cũng tương tự như cái phần là trong cái phần tùy chọn ở trong từng bản ghi. Đấy, có phần sao chép này, chia sẻ này, các bạn có thể chia sẻ đến những cái người bạn này, hoặc là những cái gửi đến những cái ứng dụng khác, ví dụ như Zalo các thứ này. Nhân bản này, nhân bản là tức là các bạn cho ra một cái bản nữa. Rồi thêm một mục ưa thích nhé. Đây, ví dụ như các bạn muốn thêm một ưa thích này. Đấy, các bạn chọn vào này, thêm một ưa thích này, mình cũng cho một ưa thích này. Ok chưa? Mình sẽ cho khoảng 2-3 bản vào mục ưa thích nhé. Đấy, thêm một ưa thích này. Cái này dùng rồi. Đây, mục ưa thích này. Đó, thì khi mà các bạn sẽ trở về này, mục đích của cái việc thêm vào mục ưa thích này là gì? Là các bạn đây, ví dụ như ở đây nó có quá nhiều những cái bản ghi âm ấy, thì các bạn không biết những cái bản ghi âm nào mà các bạn hay sử dụng nhất, thì các bạn sẽ chọn vào cái mục ưa thích thì nó sẽ hiển thị ra nhé. Đây, cái mục ưa thích này thì đây là những cái những cái mà bản ghi âm mà các bạn hay sử dụng. Đấy, ví dụ như các bạn hay sử dụng về cái mục giải trí này, học tập này, thì các bạn sẽ cho vào đây. Đấy, để các bạn hay sử dụng, mình biết là cái quan trọng nào mình sử dụng ở cái mục ưa thích này. Đó, bởi vì nó có quá nhiều, các bạn mỗi lần mở thì các bạn tìm ra rất là lâu, đúng không các bạn? Hoặc là các bạn có thể chọn những cái thư mục mà nó sẽ hiển thị ở đây, chọn thêm vào những cái bản ghi âm từng cái thư mục một, để các bạn dễ dàng các bạn quản lý, cũng như là các bạn dễ dàng các bạn tìm mỗi khi các bạn sử dụng nhé. Và nếu mà các bạn xóa một cái bản ghi âm nào đó ấy, này, các bạn xóa này, đó, xóa này, thì các bạn sẽ vào cho mình cái mục là đã xóa gần đây nhé. Đây, nó có 4 mục ở đây, thì tất cả những cái bản ghi này nó sẽ được lưu lại. Khi mà các bạn không chọn cái phần là sau 30 ngày thì nó sẽ lưu ở đây vĩnh viễn nhé. Đấy, các bạn lưu ý cho mình. Đấy, thì tất cả những cái tính năng cơ bản trên cái mục ghi âm trên điện thoại iPhone thì mình vừa giới thiệu cho các bạn rồi. Hy vọng các bạn có những cái trải nghiệm tốt trong quá trình các bạn sử dụng nhé. Thông qua những hướng dẫn giới thiệu vừa rồi thì hy vọng sau khi các bạn xem video này thì các bạn sử dụng cái tính năng ghi âm ở trên điện thoại iPhone một cách chuyên nghiệp, và sẽ giúp ích cho các bạn rất nhiều trong công việc cũng như là trong cuộc sống nhé, trong trình trải nghiệm điện thoại. Nếu các bạn thấy hay, ủng hộ mình một nút like video. Đồng thời những bạn nào lần đầu tiên xem kênh của mình, nhớ ủng hộ mình thêm một nút đăng ký kênh và nhấn hình quả chuông thông báo để không bỏ lỡ các video mình ra hàng ngày nhé.